Trời buổi chiều 5 giờ mà mưa như thế này thì chụp màu trong sao mọi người nhỉ? Thôi bắn điều là tính nhé. Đây mọi người xem trời mưa 5 giờ chiều. Tôi lấy hình ảnh từ livestream xuống nha mọi người. Giờ bắn thôi mọi người nhé.
lưu ý bạn muốn nhận preset thì hãy qua trang Facebook của mình nhé, hoặc là trang fanpage của Thailight để Thailight tiện gửi cho các bạn một cách dễ dàng hơn. Còn nếu nhiều anh em thích thì Thailight sẽ up lên dưới bài viết này nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi video. Và cuối cùng bài viết dù đúng dù sai, xem xong clip subscribe thôi nào.